Hết đeo grill cho răng rồi đến còn cả đeo grill cho tai nữa. Anh em có tin được không? Nếu anh em nghĩ grill chỉ cho răng thôi thì không phải đâu. Bây giờ chúng ta đã có cả ear grills. Trên thế giới đã xuất hiện những chiếc ear grill làm bằng vàng hoặc bạc trông cực kỳ ngầu. Tôi không rõ là khi đeo cái này nghe mọi người nói kiểu gì nữa, nhưng mà có một số phiên bản đeo ở vành tai cũng rất là thú vị nhá. Nếu anh còn nhớ thì Châu Bùi trong một lần tham gia tuần lễ thời trang ở Milan thì đã đeo một món trang sức này. Hiện đây cũng là một cơ hội để RIP thử sức với những cái mới. Anh em nào muốn thử thì hãy liên hệ ngay cho mình. Hứa là không lấy tiền, công đâu đấy.